với nhau. Giấc mơ anh là chú rể, còn em là cô dâu rạng rỡ. Nắm tay ta cùng ước nguyện, chọn đời ta yêu không cách xa. Từ lâu em đã yêu thầm anh đó mà không dám nói nên lời. Anh chẳng hiểu được lòng của em còn ngại ngùng, dâu đã yêu người rồi biết không. Hãy subscribe.
cười lên đi cô gái, là em chưa ai làm chi lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng đẹp như một anh trăng, đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mới sớm mai nụ hôn anh em ai sẽ đến thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui, anh hứa trọn đời ở bên anh nhé. Cái này là rượu vô thì làm nó ra được, nó tục, ra được.
Rồi hai chú bắt tay nhau giùm con cái nè. Thank you.
cô sao, đi bên anh thật vui sao. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà. Là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng em tiếng cười. Ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng. Rồi dàng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ. Rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đợi ta. Hai trái tim hoa cùng nhịp đậm, hai chúng ta chung một mái nhà. Là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng nghe tiếng cười. Ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này. Đã yêu lâu rồi, bây giờ mới được nên duyên. Đã bao trăng tròn, bây giờ nên nghĩa vợ chồng. Quả câu lá trâu tựa ta gắn bó dài lâu. Cảm ơn hai họ giúp ta dẫn lối bắc cầu. Em đẹp như trăng, ánh trăng tròn chiếu mài đời anh. Xin nguyện trắng
lại đời sau. Mong tình đậm sâu con đàn châu đông, yêu vui gia đạo nhà mình vui lắm. Rót nhau chung rượu ta cùng chúc mừng ngày. La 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 la. Hoan em với anh, tay đàn trong tay vui hát ca. Một ngày đẹp trời cùng bên nhau, ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai. Một ngày ngọt ngào dành cho anh, ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau ta ước. Uống nước đi, cái điện thoại uống nước. Thảo ra lên đây mình đem ra là cái xương tôi học vào và cũng là cùng xương là bảo nhau. Rồi bắt tay giùm con cái luôn, bắt tay giùm con cái luôn nè. Mình cưới nhau
luôn, về đây mình sống vui hơn, về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh nguyên, một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới còn anh là chú rể, mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mưỡi hướng còn anh là trăng lá, bướm anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng, nhất anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc, em đi theo anh, em theo anh về làm sao nhà ai. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương, xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy giờ đây chúng ta đang gửi những vị gia nhân cũng là ta của chúng ta qua các thế hệ. Các ngài là những vị vợ mặn, con lúc các ngài không chìm vào quên lãng, dòng dõi các ngài luôn được một gia tài quý báu, đó là lũ cháu đàn con. Giờ đây xin những linh thức các ngài nén hương trầm và ba lại thá, để tỏ lòng biết ơn của bà và theo truyền thống tốt nhất của cha ông ta. Kiệu vàng theo chàng về dinh, ô mọi người cùng
trăm năm, cầu cho sắc cầm hòa hiệp trong đời đoan phụng hòa minh. Bao lớn sang hèn thế nào anh? Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quên lắm
xa làng, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cô năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cô năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Và bây giờ để cùng chúc phúc cho chú rể và cô dâu.
được trăm năm hạnh phúc sắc cầm hảo hiệp lộ phụng hòa bình. Và xin trân trọng kính mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng mắt về phía cổng hoa. Và xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật to, thật nồng nhiệt để chào đón chú rể và cô dâu đẹp nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Và đó chính là chú rể Nguyễn Văn Nhân, sánh thiên cùng cô dâu Ngô Thị Mỹ Tiên. Và xin mời chú rể và cô dâu chúng ta nhanh chân tiến về sân lễ ra mắt tất cả quý vị quan khách có mặt trong buổi trưa. Vâng, và từ xa thì tất cả quý vị chúng ta cũng đã thấy chú rể vào đây. Và chàng ơi, cha thiết theo cùng, nắng mưa tiếp chịu, lạnh lùng tiếp gâm. Bàn tay nắm lấy bàn tay, cùng nhau đi đến lâu đài tình yêu. Cô dâu xinh đẹp mỹ miều, chú rể phong độ, trong thật là trọn đời bên nhau. Và cùng nhau đi đến bến bờ, hạnh phúc trong ngày vui hôm nay. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, và từ ngày xưa, nhà thơ nhà văn luôn lấy đề tài tình yêu là nguồn cảm hứng cho mình để viết ra những bài thơ, bài văn rất hay mang tặng đến cho chúng ta. Và cũng như câu thơ, và nếu là đám ta sẽ làm đám nam châm, và nếu là hoa ta sẽ làm hoa bất tử, nếu là người ta sẽ sống cho tình yêu. Và nhạc sĩ Phan Điệu có một câu nói như thế này: và chỉ có thuyền mới biết biển mênh mông nhường nào, và chỉ có biển mới biết thuyền đi đâu về đâu. À vâng, và cũng một lần nữa thay lời cho nhóm nhạc Thành Trung đến từ thành phố Tân Châu, và cũng một lần nữa muốn chúc cho chú rể và cô dâu chúng ta được đẹp mãi như câu ca dâu: dây trầu vẫn lấy thân câu, chúc cho đôi bạn yêu nhau trọn đời. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, sự trưởng thành và thành đạt và niềm vui những phút của chú rể và cô dâu, và đó cũng chính là niềm vui, niềm hạnh phúc của những bậc làm cha, làm mẹ về để có được ngày vui, ngày phúc trọn vẹn như ngày hôm nay. Và chắc tôi điều rằng chú rể và cô dâu sẽ không thể nào quên được công lao to lớn của những bậc sinh thành. Và tục ngữ của chúng ta có câu: trồng cây thì muốn cây xanh, nếu con thì muốn con thành thất gia. Và cây có gốc mới nở cành xanh ngọn, và nước có nguồn mới bấy đặng sâu sâu. Con người nguồn gốc từ đâu? Từ tổ tiên, có ông bà, có cha, có mẹ, rồi sâu có mình. Và bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng chào đón những người được tôn vinh nhất trong buổi lễ ngày hôm nay. Và đó chính là tướng thân phụ mẫu của chú rể và cô dâu. Về phía nhà trai xin trân trọng kính mời song thân của chú rể Văn Nhân, và xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Nghĩa và bà Đặng Thị Bé, tọa lạc lại tổ ba ấp Tân Cường, Tân Hà, Tân Châu, Tây Ninh, và cùng kết thông gia với họ nhà trai. Và xin trân trọng kính mời song thân của cô dâu Mỹ Tiên, và xin trân trọng kính mời ông Ngô Văn Bổn và bà Ngô Thị Lến đến từ tổ năm ấp Thạnh Phú, Tân Hưng, Tân Châu, Tây Ninh. Và xin trân trọng kính mời tứ thân phụ mẫu của chú rể và cô dâu chúng ta tiến về sân lễ ra mắt tất cả quý vị quan khách có mặt trong ngày vui hôm nay. Diện trên sân lễ đây và đã có mặt đầy đủ của bên gia đình và chú rể và cô dâu. À vâng, và cũng một lần nữa thay lời cho nhóm nhạc Thành Trung, thay lời cho bên gia đình, thay lời cho chú rể và cô dâu. Và cũng xin cảm ơn đến tất cả quý vị quan khách đã không ngại đường xa xa xôi, nhưng chút thời gian quý báu của mình để đến chung vui trong buổi tiệc cưới trưa nay. Và trong buổi tiệc cưới thiên phần long trọng như thế này, và với nguồn số lượng quan khách rất là đông như thế này, và trong phần tiếp đãi có điều gì sơ sót, mong tất cả quý vị thông cảm bỏ qua cho. Và bây giờ nó cùng đáp lại tấm chân tình đó đến với tất cả quý vị. Và bây giờ xin mời hai bên gia đình, xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng cúi đầu chào ra mắt tất cả quý vị quan khách. Và lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. À vâng, và kính thưa tất cả quý vị, và những bằng bắn pháo hoa rất đẹp như quý vị chúng ta đã và đang thấy và đứng lưu phần mở đầu, và những lời chúc tốt đẹp nhất mà đến nhà Thành Trung dành tặng cho hai bên gia đình, dành tặng cho chú rể và cô dâu và tất cả quý vị học khách có mặt tại ngày lễ tất cường ngày hôm nay. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, hôm nay là ngày 19 tháng 3 năm 2017, nhằm ngày 22 tháng 2 năm Đinh Dậu. Và qua thời gian tìm hiểu thì tình cảm của chú rể và cô dâu cho đến ngày hôm nay đã thật sự yêu thương nhau, và tình yêu của đôi bạn trẻ cũng đã trải qua những cung bậc cảm xúc biến cố gian khổ và thăng hoa. Vâng, và ngày hôm nay trong một chi tiết thật đẹp, mây trôi đôi vần thơ mộng thắm hoa tươi, xây đắp trong năm vườn hạnh phúc đẹp mãi duyên tình thấm ước mơ. Vâng, và được sự đồng ý của bên gia đình, được sự chấp thuận của chính quyền địa phương, và ngày hôm nay hai bên gia đình đã nhất tác hợp cho chú rể và cô dâu, và buổi lễ ngày hôm nay đã có thức xe riêng cho chú rể và cô dâu trở thành vợ chồng, và hai bên gia đình đã có thức thức tình thông gia. Và đó chính là lý do của lễ hôm nay. Và để mở đầu cho lễ hôm nay, một nghi thức đầu tiên
và đó chính là cái thước thui rượu trăm năm để rót vào tháp ly tình yêu. Và bây giờ xin mời chú rể cùng nhiều tay cô dâu đến tháp ly tình yêu để chúng ta cùng chung đây rót rượu cho ngày vui hôm nay. Và xin mời chú rể và cô dâu ạ. Và xin mời âm thanh ánh sáng với Thanh Hải chúng ta cùng hỗ trợ và cung rượu cho chú rể và cô dâu cho ngày vui hôm nay. Our spirits will be climbing to a sky with diamonds. When I'm in love to you tonight. Và kính thưa tất cả quý vị, những chiếc ly thủy tinh được kết tựa vào nhau và siết chặt lên nhau tự như một cổng núi tháng xưa. Hãy tôn trân cho công lao to lớn của người cha. Và những giọt rượu đồng sẽ được chú rể và cô dâu chúng ta rót tràn lên những làn khói hương tiết chấn rất đẹp và rất tinh khiết để chương trình cho tình cảm mênh mông bao la của người mẹ đối với những người con thân yêu của chúng ta. Và cảm ơn rượu trăm banh vì bởi men nồng tình ta đẹp bởi vị trầu cao sân. Và ly rượu nồng anh rót em nâng và nửa say men rượu nửa say men tình. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, tình yêu của chú rể và cô dâu cho đến ngày hôm nay được ví như trăm ngàn đài hoa trong mùa xuân, và như tia nắng chói chang trong mùa hạ, và như mùi hoa sữa ngọt ngào trong mùa thu, và đặc biệt như ngọn lửa hồng sưởi ấm cho mùa đông. Và bây giờ đây, hai bạn nguyện chung sức chung lòng, chung chăn chung gối chung phòng chung bằng, chung muôn lời thở tiếng than, chung nghĩa phúc với một đàn con sinh. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, và những thứ sáng rượu tình yêu cũng đã xong. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng chọn những ly rượu ý nghĩa để chúng ta cùng dâng rượu hiếu cho cha mẹ của chúng ta trong ngày vui hôm nay. Và trước tiên xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng dâng rượu hiếu cho cha mẹ của chú rể trước trong ngày vui. Không ai tốn bằng mẹ và gánh nặng cuộc đời, không ai cổ bằng cha. Và nước biển mênh mông không đông đầy được tình mẹ mây trời lồng lộng không phụ kính con cha. Và gia đình chúng ta cùng đứng đối diện với nhau để chúng ta cùng cụm ly, để chúng ta cùng uống rượu để siết chặt tình thân giao trong ngày vui hôm nay. Và xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng chia sẻ niềm vui với hai bên gia đình đã có thêm một cô dâu thảo và một chú rể hiền. Thì xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng nâng ly. Những ly bia của quý vị đâu ạ? Chúng ta sẵn sàng chưa? 1, 2, 3. Bây giờ xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và hôm nay xin hộp thúc mây tình trong một cách nhẹ dài trăm năm. Rượu này rượu nghệ rượu tình uống vào cho thấm thân tình thông giao. Và bây giờ xin mời hai bên gia đình chúng ta cùng đẩy những lưu lũ xuống và chúng ta cùng xích lại gần với nhau để chúng ta cùng bắt tay thân mật với nhau một lần nữa trong ngày vui hôm nay. Và xin mời hai bác xuôi chúng ta cùng bắt tay thân mật với nhau. Và xin mời hai bác gái chúng ta cùng bắt tay thân mật với nhau trong ngày vui hôm nay. Rồi, bắt đi. Vâng, và nghi thức bắt tay thân mật cũng đã xong. Và bây giờ xin mời hai bên gia đình chúng ta cùng trở về giới danh dự của mình để chúng ta cùng tiếp đẩy những khách quan trọng trong ngày vui hôm nay. Và cho phép thiết bộ chú đẩy và cô dâu chúng ta cùng ở lại sân khấu để chúng ta cùng cử hành những tin tức tiếp theo trong ngày vui hôm nay. Và trong ngày vui hân hoan ngày hôm nay thì xin mời chú đẩy và cô dâu chúng ta cùng chọn hai ly rượu đẹp nhất để chúng ta cùng trẻo tay nhau uống rượu cho bôi để kỷ niệm ngày cưới trong ngày vui hôm nay. Và xin mời chú đẩy và cô dâu ạ. Và nhìn em như chén rượu đầu, anh chưa uống cạn mà lòng đã say. Và nếu em là chén rượu cây, anh sẽ uống cạn để say suốt đời. Và cái thức uống rượu cho bôi cũng đã xong. Và bây giờ xin mời chú rể cùng nhiều tay cô dâu đến tháp bánh tình yêu để chúng ta cùng chung tay tháp bánh tình yêu, chia sẻ sự vật cầu của tình yêu bằng những chiếc bánh kem kia. Và xin mời chú rể và cô dâu ạ. Và kính thưa tất cả quý vị, bánh kem đèn phía hình ba tầng để tượng trưng cho nhà lầu ba tầng mà chú rể và cô dâu chúng ta sẽ ở trong tương lai. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng cầm chìa khóa và chúng ta cùng mở từ lầu 1 đến lầu 3 luôn cho ngày vui hôm nay. Và bánh kem hương vị ngọt ngào, tình ta sẽ bày đậm đà thủy chung. Và kính thưa tất cả quý vị, và nghi thức cái bánh tình yêu cũng đã xong. Và bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng lắng động lại và chúng ta cùng hướng mắt về phía bên trên ra sân lễ đây để chúng ta cùng chứng kiến nghi thức quan trọng hồi hộp và cũng e thẹn nhất của chú rể và cô dâu trong ngày vui hôm nay. Và đó chính là chú rể sẽ trao nụ hôn cho cô dâu và nụ hôn nói lên với tất cả mọi người chúng ta đây rằng và kể từ đây về sau anh chị sẽ chính thức trở thành vợ chồng. Anh chị cùng nhau xước đi những sản vật
mà Tàu Hóa đã ban tặng riêng cho anh chị từ đây về sau vào nụ hôn để kỷ niệm ngày cưới cho ngày vui hôm nay. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng đứng đối diện với nhau. Chú rể nhìn cái eo của cô dâu và cô dâu nhìn vai của chú rể để chúng ta cùng miệng nụ hôn cho ngày vui hôm nay. À, vâng, và kính thưa tất cả quý vị, hôm nay vui quá là vui và chúc cho đôi bạn nên đôi vợ chồng đã bao ngày nhớ đêm mong, hôm nay mới được thỏa lòng ước ao và bên nhau không nói lời nào, mắt nhìn nguyên luyến biết bao ân tình, càng nhìn càng thấy tiên sinh, nhân sinh đã trọn tình này cho tiên. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng bốn mắt nhìn nhau. Và chú rể nè, chú rể trên gương mặt của cô dâu, chú rể không được hôn trán, không được hôn mắt, không được hôn má, không được hôn mũi, mà chỉ được hôn môi mà thôi. Và cái nằm điểm 1, 2, 3 thì chú rể hôn cô dâu đúng 5 phút đồng hồ Việt Nam của mình. Và khi nằm điểm 1, 2, 3 thì tất cả quý vị chúng ta phía dưới chúng ta vỗ tay thật to và thật dài nha quý vị. Nếu quý vị vỗ tay dài chừng nào thì chú rể và cô dâu sẽ hôn lâu chừng đó. Tất cả quý vị nhớ cho quý vị ơi, hôn môi chú rể ơi. Quý vị chuẩn bị vỗ tay quý vị ơi, vỗ tay thật to nghe quý vị. 1, 2, 3, 3, kiếp mi, vỗ tay thật to quý vị ơi. Và tất cả quý vị chúng ta vừa thưởng thức một nụ hôn rất là ngào mà chú rể Văn Nhân đặt lên môi cô dâu Mỹ Tiên. Và nụ hôn vừa rồi cũng đã khép lại vô lệ của chúng tôi tại đây. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng trở về vòng tay thân thương của tất cả quý vị và có dịp nghe những lời chúc tốt đẹp và trọn vẹn nhất từ quý vị có khách hàng tặng cho chú rể. Một lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Yeah.
Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làm quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xu giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ. Thank you.
tới xa nơi lớn đầu chim sóng bay xa mãi không em chẳng chờ nơi đây bất ngờ rồi nhớ thương vẫn còn em mong chờ chim quý lớn nào con quá ở trên đầu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.